Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách làm bánh bò cơm rượu nè. Bánh xốp mềm và có rất là nhiều rễ tre luôn. Công thức này thì bánh rất là dễ làm. Mình làm theo cái kiểu truyền thống ngày xưa luôn á. Bánh bò này ha, kết hợp với nước cốt dừa, vừa béo vừa ngon. Bánh thì mềm xốp thì mình ăn được qua ngày, ăn vẫn ngon luôn á. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món bánh bò ngon cho cả nhà thưởng thức nha. Đầu tiên thì mình có dùng ở đây 150g cơm rượu là khoảng nửa chén ha, gồm cái phần cơm và phần nước luôn. Trong video lần trước mình đã chia sẻ, các bạn xem thêm cái đường link ở trong phần mô tả. Và bên đây là 150ml nước, 50g bột năng hay là bột mì tinh, 250g bột gạo thì mình dùng cái loại bột gạo này nè, bột gạo lọc dạng hạt á, không có thì các bạn dùng loại mịn cũng được. Đầu tiên thì mình sẽ cho hết phần bột gạo vô trong thau. Tiếp theo là bột năng. Cơm rượu này thì mình ủ được 4 ngày á. Các bạn sẽ trộn đều lên. Còn nếu mà không có làm tại nhà thì các bạn mua ở chợ cũng được nha. Mình mua về mình làm cũng được. Hoặc là không làm bằng cái cơm rượu nếp thì mình làm bằng cái cơm nguội á, rồi cái trộn với men cơm rượu cũng được luôn. Thì mình cũng có chia sẻ trong cái món bánh bò xốp á. Và trộn đều sơ thì mình sẽ cho nước vô từ từ. Cái lượng nước thì mình cho vô từ từ để mình nhồi á. Thấy khô thì mình cho thêm. Cái lượng này thì mình dùng nửa chén nước và nửa chén cơm rượu. Nhồi càng đặc thì bánh càng nhiều để tre. Khi mà mình nhồi đặc nó dễ nở lắm. Và mình cứ nhồi cái động tác chạy khoảng 15 phút ha. Nhồi cũng không có cần phải gấp gáp đâu, nhồi từ từ vậy đó. Cái phần bột này là mình nhồi được 15 phút rồi nè, từ lúc mình trộn cơm rượu vô á. Các bạn nhồi đến khi nào mà mình thấy bột nó có nhiều cái bong bóng nhỏ li ti, rồi cái mình cầm lên cái khối bột nó có cái dạng xốp xốp ha, và nó tự động nó chảy khỏi cái tay mình luôn nè. Như vậy là bột đã đạt rồi đó. Bánh bò rễ tre thì quan trọng cái phần khâu nhồi bột. Đây các bạn thấy bong bóng nhỏ nhỏ vậy nè. Mình nhồi không có cần phải canh thời gian đâu, mình thấy bong bóng nhỏ nhỏ nó nổi lên nhiều là được à. Rồi bắt đầu sẽ đi ủ bột. Các bạn sẽ ủ từ 2 cho đến 3 tiếng, có nắng mình đem phơi nắng ha. Quay qua đây thì mình dùng 300ml nước cốt dừa nè, nước cốt đặc luôn cho nó ngon. Bên đây là 200g đường thì cái bánh nó đậm đà. Thêm chút xíu muối nữa bánh nó sẽ ngon hơn á, nó không có bị lạc. Rồi sẽ cho hết đường vô. Nếu mà lượng đường này các bạn thích ít ngọt thì giảm lại. Cho muối vô luôn nè. Nước cốt dừa này là mình dùng nước cốt dừa đặc luôn. Các bạn cũng có thể dùng nước cốt dừa lon. Rồi mình trộn sơn cái ha. Cái phần nước cốt dừa và cái nước là mình dùng tổng cộng 450g. Bắt lên trên bếp. Vừa nấu mình vừa khuấy vậy nè. Cho đường nó tan ra là được rồi, không có cần phải sôi lên đâu. Khuấy vậy thì đường nó nhanh tan. Rồi bắt đầu nó sôi nhẹ nhẹ, đường cũng tan hết rồi, mình tắt bếp ha, rồi cái để yên, mình chờ cho nó nguội, không có cần phải sôi nhiều quá. Quay trở lại thau bột thì mình ủ được 2 tiếng rưỡi á. Bây giờ bột nó dậy lên nhiều vậy nè. Nè các bạn thấy phần bột của mình nó nở lên gấp đôi hồi nãy và rất là xốp luôn. Ở bên trong có nhiều cái lỗ khí nhỏ nhỏ vậy nè. Đây là cái khâu mà ủ bột nó đạt. Cái nước đường này là phải nguội luôn. Các bạn hãy cho vô ha, không có còn nóng. Nóng là mình chết men liền á. Trộn thật là đều lên. Cái bước thứ hai mình ủ với nước đường thì không có cần phải nhồi nữa. Tại vì lúc ban đầu mình đã nhồi rồi á. Cứ trộn cho nó thật là đều. Bột nó tan đều vô trong cái nước cốt dừa đường là được à. Bột lúc này nó dai và nó hơi cứng tay á. Mình khuấy một hồi bắt đầu nó tan rồi nè. Các bạn cũng khuấy thiệt là nhiều ha. Cái bước khuấy này cũng giúp cho bánh bò của mình nó nhanh dậy, nhiều để tre. Sẽ gây nó lại. Những cái lợn cợn của cơm rượu mình sẽ lọc ra bỏ đi. Rồi vậy là được rồi đó, phần bột nó đã mịn này. Tiếp theo mình sẽ ủ lần 2 trong vòng tiếng đồng hồ là được à. Sau khi mà bột nó được thì các bạn dùng những cái khuôn nhôm nhỏ nhỏ mình thoa lớp dầu.
Có cái khuôn nào thì mình dùng khuôn đó ha, và nhớ thoa dầu chống dính. Cho khuôn vô mình hấp nước sôi lên và khuôn cũng phải nóng. Thau bột mình ủ thêm tiếng đồng hồ. Bây giờ các bạn thấy những cái bong bóng nhỏ nhỏ nó xuất hiện nhiều lắm, nó sủi bọt lên luôn á. Cho qua cái ca có cái mỏ nhọn hàng chút nữa mình gót vô nó dễ. Nước phải thật sôi, cái khuôn nó phải thật là nóng. Rồi mình hãy gót bột vô. Mình gót bột vô như vậy á, là giúp cho bột của mình nó không có bị chai nè. Và cái khuôn nóng á, thì khi bánh nó nguội á, nó không có bị dính vào trong khuôn nữa, mình lấy ra nó dễ dàng. Mình không có cần phải gót đầy khuôn ha. Bây giờ sẽ đậy nắp lại. Mình sẽ hấp lửa lớn trong vòng 10 phút. Sau 10 phút rồi mình tắt bếp luôn, mở nắp nhẹ ra. Rất là thơm cái mùi cơm rượu luôn các bạn. Bánh thì nở bung cao nè, nứt cái lớp mặt luôn. Nhìn quá trời ngon luôn á. Sẽ lấy cái đợt bánh đầu tiên ra cho nó nguội ha, rồi cái mình cho tiếp cái khuôn vô mình hấp đợt thứ hai. Bánh mình đã hấp xong hết rồi nè. Tổng cộng là mình được 22 cái khuôn giống vậy nè. Mỗi một cái khuôn này là khoảng chừng 30ml à. Nở bung cao. Chờ cho nó nguội các bạn hãy lấy ra khỏi khuôn ha, nó mới ngon. Nó mềm xốp nè. Nãy giờ mình để được 1 tiếng đồng hồ đó. Nó nguội thì nó tự bung ra khỏi cái khuôn luôn, nó không có bị dính. Hấp dẫn quá ha. Cái bánh thì trắng tinh. Ở bên dưới rất là nhiều cái lỗ khí. Những cái lỗ khí này chính là rễ tre cho bánh nè. Mình nhồi bột nhiều á là bánh có nhiều rễ tre à. Còn cái bánh bò xốp á, thì các bạn không có cần phải nhồi bột, mình chỉ cần trộn đều. Cùng một cái bánh bò nhưng mà hai công thức khác nhau. Một cái thì mình cần phải nhồi nhiều, còn cái thì mình không có cần phải nhồi bột, mà bột phải đặc sệt thì bánh nó mới xốp. Hấp dẫn quá. Sẽ lấy bánh ra ha, xóc qua bên dĩa. Bánh này mình ăn trong ngày là ngon nhất. Còn nếu mà các bạn thích làm hôm nay qua ngày hôm sau ăn á, thì mình cứ để yên ở trong cái khuôn, rồi cái để ở trong cái nồi hấp mình đậy nắp luôn ha. Quá trời hấp dẫn luôn á. Rễ tre nè, trong veo luôn. Bên trong có nước cốt dừa cho nên là cái lớp bột nó cũng bóng nữa. Bánh rất là nhiều rễ tre luôn. Làm cái cách làm cơm rượu á, thì mình nghe được cái mùi cơm rượu á. Đúng cái vị ngày xưa luôn á. Ăn nó thơm phức à. Bánh này thì độ ngọt mình làm rất là đậm đà ha, không có cần phải chan thêm nước cốt dừa. Còn nếu các bạn thích thì mình có thể thắng thêm nước cốt dừa chan lên ăn cùng. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo nha. Nếu như chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký kênh, mình sẽ up video mỗi ngày, các bạn xem ủng hộ mình ha.